F3 vào, cắm F3 của cặp USB, nhấn nút reset thì cái đèn nhấp nháy nó sẽ không còn nhấp nháy nữa và status nó sẽ báo là BMS đã được kết nối. Bước đầu tiên mình cần làm đó là set cái góc tọa độ cho máy Sensi. Lưu ý các bạn là khi mà chỉnh máy thì nên chỉnh sao cho cái mũi dao nó gần chạm vào cái điểm giữa trên mặt tay băng đó. Thì lúc này tôi sẽ set góc tọa độ là x sẽ là bằng 0, bấm vào kích vào nút 0x, y cũng bằng 0, a và b cũng bằng 0. Duy nhất trục z thì tôi sẽ để là 40, là bởi vì cái trục z này nó đang ở vị trí cao hơn so với trục b. Trục b là trục nằm ngang, cao hơn một khoảng là 4 cm. Đó, tôi set đúng sẽ là 40. Bây giờ sau đó tôi sẽ dùng các phím mũi tên và phím bóp bay up bay down để đưa trục z lên cao. Đưa cái bàn máy, đưa bàn máy ra xa chút xíu để tiến hành lắp hole vào. Bây giờ tôi sẽ load G code, chọn cái file khi nãy tạo ra là file path và sau đó kích vào nút cycle start thì máy sẽ tiến hành gia công. Nút cycle start